Bạn có bao giờ lướt mạng xã hội và thấy những dòng tiêu đề như 7 ngày bụng phẳng lì, 30 ngày để có thân hình mơ ước, uống cái này, da bạn sẽ trắng như hot girl. Tôi tin là bạn đã từng, và có thể, ít nhất một lần, bạn cũng đã bấm vào xem. Không phải vì bạn tin hoàn toàn, mà vì bạn muốn tin rằng có thể có một con đường ngắn hơn, nhanh hơn, dễ hơn để chạm đến hình ảnh lý tưởng trong đầu mình. Tôi gọi tạm hiện tượng này là cơn nghiện tốc độ. Đây không phải bệnh, mà là cách nói dễ hiểu về một mô hình hành vi đã được khoa học nghiên cứu. Khi não bị cuốn vào phần thưởng tức thì, như lướt video ngắn, check điện thoại liên tục, khiến chúng ta ngày càng khó kiên nhẫn, khó tập trung và cần kết quả nhanh hơn. Các nhà tâm lý học gọi hiện tượng này là instant gratification loop, vòng lặp thỏa mãn tức thì. 1. Xã hội của những thành công nhanh. Chúng ta đang sống trong một thời đại mà mọi thứ đều được đo bằng tốc độ. Mạng Internet cho ta thông tin trong vài giây, đồ ăn giao tận cửa trong 20 phút và những video 15 giây trên TikTok đủ khiến ta cười, khóc hay rung động. Cái gì cũng nhanh. Và dần dần, não của chúng ta cũng bắt đầu yêu thích tốc độ hơn cả sự thật. Bạn có thể nhận ra điều đó rất rõ khi nhìn vào nội dung phổ biến trên mạng. Không ai muốn xem quá trình rèn luyện gian khổ suốt 2 năm để có thân hình cân đối. Nhưng hàng triệu người lại sẵn sàng xem một video 30 giây hứa hẹn giảm mỡ bụng chỉ trong 7 ngày. Chúng ta biết điều đó vô lý, nhưng vẫn bị cuốn vào, vì não chúng ta nghiện cảm giác nhanh. Theo các nghiên cứu tâm lý học hành vi, khi bạn thấy một ai đó thành công nhanh chóng, não bạn tiết ra dopamine, chất dẫn truyền thần kinh tạo cảm giác hưng phấn, động lực và khoái cảm. Bạn chưa đạt được gì cả, nhưng dopamine khiến bạn cảm giác như mình cũng sắp chạm đến thành công. Cảm giác đó ngọt ngào, dễ chịu và bạn lại muốn nhiều hơn. Thực ra dopamine không phải hormone hạnh phúc, mà là chất khiến bạn khao khát hành động để đạt phần thưởng. Rồi bạn tiếp tục xem, tiếp tục tin, tiếp tục tìm kiếm thứ thành công cấp tốc mới. Đó chính là cơ chế nghiện dopamine, hay còn gọi là cơn nghiện tốc độ. 2. Khi dopamine lừa dối não bộ. Não người vốn được thiết kế để thưởng cho nỗ lực thực. Ngày xưa, khi con người săn được thức ăn, não tiết dopamine để khuyến khích hành vi sống sót. Nhưng trong thế giới hiện đại, chúng ta không cần săn bắn nữa. Chỉ cần mở điện thoại, dopamine cũng tuôn ra ảo ạt. Khi bạn xem những clip như biến hình trong 14 ngày, não phản ứng tương tự với hình ảnh tưởng tượng hoặc nội dung video. Nó vẫn tiết dopamine như thể chính bạn vừa đạt được kết quả đó. Rồi vài phút sau, dopamine tụt xuống. Bạn cảm thấy hụt hẫng, thất vọng. Và để thoát khỏi cảm giác trống rỗng đó, bạn lại tìm video mới để dopamine tăng lên lần nữa. Đây là vòng nghiện dopamine kinh điển, tương tự như nghiện đường, nghiện game hay nghiện mạng xã hội. Cái khác là, thay vì nghiện một chất, bạn nghiện ảo tưởng về tốc độ. Các nhà khoa học đã có bằng chứng rõ ràng cho hiện tượng này. Một nghiên cứu được công bố trên Nature Communication cho thấy người thường xuyên tiếp xúc với nội dung thành công cấp tốc có hoạt động não giảm ở vùng vỏ trước trán, nơi điều khiển khả năng lập kế hoạch và kiên trì. Nói cách khác, càng xem nhiều nội dung nhanh, bạn càng mất khả năng đi đường dài. 3. Khi cơn nghiện tốc độ tàn phá cơ thể. Cơn nghiện tốc độ không chỉ ảnh hưởng đến não, nó còn khiến cơ thể rơi vào trạng thái stress mãn tính. Ví dụ, khi bạn áp dụng một phương pháp detox giảm 5 kg trong một tuần, cơ thể phải đối mặt với nhiều rủi ro, mất nước, rối loạn điện giải, khiến tim đập nhanh, chóng mặt, giảm khối cơ nặng, thứ mà bạn cần để duy trì chuyển hóa và vóc dáng lâu dài, tăng cortisol, hormone căng thẳng, làm rối loạn giấc ngủ, gây mụn, rụng tóc, mệt mỏi, có thể làm rối loạn cân bằng serotonin, khiến bạn dễ rơi vào trạng thái trầm uất hoặc lo âu. 4. Khi tốc độ giết chết niềm vui sống. Một trong những tác động nguy hiểm nhất của cơn nghiện tốc độ là nó cướp đi cảm giác hài lòng tự nhiên. Khi bạn quen với việc mọi thứ diễn ra nhanh, bạn mất kiên nhẫn với chính mình. Nếu sau 3 ngày tập gym không thấy kết quả, bạn nản. Nếu sau 2 tuần ăn kiêng mà bụng chưa phẳng, bạn bỏ cuộc. Nếu sau vài tháng học kỹ năng mới mà vẫn chưa giỏi, bạn thấy mình kém quá. Nhưng sự thật là, cơ thể và não bộ không được thiết kế để thay đổi nhanh như vậy. Các nghiên cứu sinh lý học cho thấy, việc xây dựng cơ bắp, điều chỉnh nội tiết tố hay giảm mỡ đều cần ít nhất 3 đến 6 tháng kiên trì ổn định. Nhưng cơn nghiện tốc độ khiến chúng ta không thể chờ đợi. Chúng ta muốn mọi thứ ngay bây giờ. Và khi không đạt được, chúng ta cảm thấy tội lỗi, thất bại
và đánh mất niềm vui trong hành trình sống. 5. Cái giá của việc muốn đẹp nhanh. Cơn nghiện tốc độ không chỉ làm tổn thương cơ thể mà còn khiến con người đánh mất kết nối thật với chính mình. Khi bạn tin vào những hình ảnh hoàn hảo trên mạng, bạn quên mất rằng những tấm hình ấy có thể đã qua chỉnh sửa. Những body đẹp ấy đôi khi dựa vào filter, ánh sáng hoặc thậm chí steroid. Và những thành công chỉ trong 30 ngày kia có thể là kết quả của cả 10 năm nỗ lực mà người ta không kể. Sự thật là không ai nói về quá trình, chỉ nói về kết quả. Và thế là bạn bị ám ảnh bởi kết quả mà quên mất ý nghĩa của hành trình. Chúng ta đang sống trong một xã hội mà dopamine được bán miễn phí và ai cũng đang say sưa tiêu thụ nó, không biết rằng càng phụ thuộc vào dopamine tức thời, chúng ta càng đánh mất cảm giác hài lòng thật. 6. Học lại cách sống chậm. Câu hỏi đặt ra là làm sao để thoát khỏi cơn nghiện tốc độ? Câu trả lời không phải là bỏ mạng xã hội mà là học lại cách sống chậm, giới hạn dopamine nhân tạo, giảm thời gian lướt TikTok, YouTube Shorts, tắt thông báo. Khi não giảm tiếp xúc với kích thích liên tục, hệ thống tưởng thưởng dần trở lại cân bằng và dần quay lại với những niềm vui thật như đọc sách, nấu ăn, tập thể dục, đi dạo. Tập trung vào tiến trình, không phải kết quả. Hãy tự hỏi, mình đã tiến bộ hơn hôm qua ở điểm nào, thay vì mình đã bằng người kia chưa? Khi bạn học cách tận hưởng hành trình, dopamine đến chậm hơn, nhưng bền vững hơn. Ngủ đủ, ăn thật, tập thật. Không có viên thuốc nào thay được giấc ngủ. Không có detox nào thay được gan thận của bạn. Cơ thể là một hệ thống sinh học phức tạp. Nó cần thời gian để thích nghi, chứ không phải mệnh lệnh 7 ngày. Giữ tâm trí tĩnh lặng, dành 10 phút mỗi ngày để thiền, hoặc chỉ đơn giản là thở sâu. Khi bạn lắng nghe nhịp thở của chính mình, bạn sẽ thấy chẳng có gì cần phải vội nữa. 7. Sự thật cuối cùng, sống chậm mới là cách nhanh nhất để tốt hơn. Có một nghịch lý mà ít ai nhận ra. Khi bạn ngừng chạy, bạn mới thật sự bắt đầu tiến. Khi bạn ngừng so sánh, bạn mới bắt đầu phát triển thật sự. Và khi bạn ngừng nghiện tốc độ, bạn mới có thể chạm đến sự bình an và hạnh phúc thật sự. Cơ thể bạn không cần hoàn hảo trong 7 ngày. Não bạn không cần hưng phấn liên tục. Bạn chỉ cần ổn định, một cách bền vững, nhẹ nhàng và thật. Nếu bạn đang thấy mình bị cuốn vào cơn nghiện tốc độ, hãy nhớ, bạn không cần chạy theo ai cả. Bạn chỉ cần chạy theo phiên bản tốt hơn của chính mình, chậm hơn nhưng vững vàng hơn. Tôi không mang đến cho bạn lời hứa thay đổi trong 30 ngày. Tôi chỉ muốn chia sẻ những kiến thức khoa học thật được tổng hợp từ các nghiên cứu y học đáng tin cậy để giúp bạn hiểu rõ hơn về cơ thể và tâm trí mình. Bởi đôi khi, hiểu đúng còn quan trọng hơn cả việc làm nhanh. Nếu bạn thấy video này đáng suy ngẫm, hãy chia sẻ nó. Biết đâu, ai đó đang mắc cơn nghiện tốc độ sẽ tỉnh lại nhờ bạn. Và nếu bạn muốn cùng tôi học cách sống chậm mà khỏe, hãy nhấn đăng ký kênh. Những nội dung này chỉ mang tính chia sẻ kiến thức, không thay thế cho tư vấn y khoa cá nhân.